quý vị và các bạn, một tuần nữa lại trôi qua và chúng ta lại được gặp nhau trong chương trình Du lịch và cuộc sống. Không biết là quý vị và các bạn đã sẵn sàng tham gia vào hành trình khám phá cùng với du lịch và cuộc sống chưa nào? Hãy cùng xem chương trình ngày hôm nay sẽ mang đến cho chúng ta những bất ngờ gì nhé. Chương trình Du lịch và cuộc sống hôm nay có những nội dung đáng quan tâm sau: xuống phố cuối tuần, bưu điện trung tâm Sài Gòn, kiến trúc tiêu biểu của thành phố. Cửa sổ du lịch, vịnh Đầm Tre, Côn Đảo, thiên đường lặn biển. Một ngày cuối tuần nữa đã đến, hai anh em Quốc Văn và Quốc Việt sẽ tiếp tục xuống phố để khám phá những địa điểm quen thuộc tại thành phố Hồ Chí Minh qua những góc nhìn mới. Điểm đến ngày hôm nay là tòa nhà Bưu điện Viễn thông thành phố Hồ Chí Minh, một trong những biểu tượng nổi tiếng của Sài Gòn xưa. Nhưng trước tiên, hãy cùng chúng mình trải nghiệm chiếc xe buýt 2 tầng mui trần độc đáo để tham quan những địa danh xung quanh thành phố nhé. Xe buýt đã đi đến những địa danh như Thảo Cầm Viên, nhà thờ Đức Bà và Dinh Độc Lập. Trên xe, du khách có thể cảm nhận được cuộc sống nhộn nhịp của người dân Sài Gòn qua một góc nhìn thú vị. Nãy giờ mình đi xe buýt cũng được 45 phút rồi, được tham quan nhiều cái địa điểm đặc sắc ở Sài Gòn. Chuyến đi này cũng rất là phù hợp với lại cái địa danh mà hai anh em Quốc Văn Quốc Việt mình sẽ tham quan vào ngày hôm nay. Vì những lá thư từ cái địa danh mình sẽ tới thăm là bưu điện thành phố cũng sẽ đi rất là nhiều nơi trong thành phố nữa. Thôi bây giờ mình sẽ tới thăm một cái địa điểm rất là quen thuộc với người Sài Gòn. Bây giờ hai anh em mình đi ha. Cô Văn và cô Việt có mặt tại bưu điện Viễn thông trung tâm Sài Gòn tại số 2 công xã Paris, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh. Tòa nhà này được xây năm 1886 cho tới năm 1891 như các bạn thấy ở dưới cái đồng hồ. Được xây bởi kiến trúc sư Villadio và phụ tá là Fulu. Thiết kế của tòa nhà này cùng với lại nhà thờ Đức Bà ở phía đối diện tại công xã Paris tạo nên một cái cụm kiến trúc rất là đặc biệt cho thành phố Hồ Chí Minh, và những người khi đã đến thăm bưu điện thành phố rồi và công xã Paris nói chung thì họ có cảm nhận là thiết kế của bưu điện đem đến một cái cảm hứng gì đó, một cái hy vọng của những người thế kỷ trước, nhưng mà nó cũng truyền tải được cái cảm hứng đó cho những người thế hệ của chúng ta hôm nay. Mọi người có biết không, nơi mà Quốc Văn đang đứng còn được gọi là địa điểm số 0 hoặc là cột mốc số 0. Tại sao? Bởi vì đây chính là trung tâm của thành phố. Khi người ta đo khoảng cách giữa một thành phố này hoặc là một tỉnh này đến thành phố khác hoặc là một tỉnh khác, người ta có hai cách để đo. Cách thứ nhất là đo khoảng cách giữa các nhà thờ trung tâm, hoặc là có thể đo khoảng cách giữa bưu điện trung tâm của từng thành phố hoặc là tỉnh. Thì thành phố của chúng ta, thành phố Hồ Chí Minh đã chọn bưu điện thành phố để làm cột mốc số 0. Theo việc thấy thì đằng trước bưu điện có rất là nhiều biểu tượng, như là ngay trước mặt ta thấy tượng của thần Mercury là thần tốc độ và thần bảo hộ cho những người du hành. Hai bên chúng ta thấy hai đầu thú ẩn mình trong một rừng hoa. Hai con thú này tượng trưng cho khu vực Đông Dương. Thì đằng sau thì chúng ta thấy hai chữ P và chữ T tượng trưng cho chữ Postal và Telegraphic, có nghĩa là thư từ hoặc là điện tín. Và xung quanh hai bên dãy này thì chúng ta có những cái điêu khắc của tên những người phát minh mà liên quan tới ngành điện tín. Và nếu mà mình nhìn lên cao nữa thì chúng ta thấy cái hình ảnh nó hơi khác một tí, vì những điêu khắc ở đây mang ảnh hưởng từ văn hóa Khmer. Một cái điều đặc biệt là những kiến trúc sư này đã đi trước thời đại của mình, vì những kiến trúc mà kết hợp giữa những cái văn hóa Á Âu đến 30 năm sau khi mà tòa nhà được xây mới phổ biến, nên là có thể nói là Villadio và Fulu đã có một cái tầm nhìn rất là trước thời đại của mình. Khi vào bên trong bưu điện thành phố thì chúng ta phải để ý đến hai cái điểm rất là đặc sắc về thiết kế ở bên trong. Đó là thứ nhất là mái vòm rất là lớn ở đây, được thiết kế theo phong cách các thánh đường Tây Pháp. Nó đem lại cho chúng ta một cái cảm giác rất là bình an, rất là yên tĩnh cho cái khu vực ở phía trong ở đây. Và nếu mà mình để ý trên những cái mái vòm sắt này thì chúng ta có thể thấy mô típ hình hoa anh túc. Xung quanh Sài Gòn chúng ta thấy những cái nhà cổ thời Pháp cũng có hiện diện những cái mô típ này, vì loài hoa này hồi trước đã được dùng để điều chế thuốc phiện tại khu vực Đông Dương. Hai bên sảnh chúng ta có hai cái bản đồ
Một bên là bản đồ điện tính khu vực Việt Nam và Campuchia, và bên đây là khu vực Sài Gòn vào năm 1892. Và cái đặc điểm mà nãy Quốc Văn nói tới là mái vòm ở đằng sau. Nếu mà đúng như người ta nói thì là mái vòm này được thiết kế bởi kiến trúc sư Gustave Eiffel. Gustave Eiffel là người thiết kế tháp Eiffel, hoặc là người Việt gọi là tháp Eiffel, đúng không? Đúng rồi. Thì nếu mà đúng như vậy thì Gustave Eiffel đã để lại dấu ấn của mình tại Việt Nam 20 năm trước khi ông xây kiệt tác của mình tại Paris. Đó là một cái điều rất là ấn tượng. Và một chiếc cầu nối quý giá giữa quá khứ và hiện tại, hay có thể gọi là chứng nhân của thời gian, là ông Dương Văn Ngộ. Hồi năm 1946 đó thì tôi 16 tuổi, tôi coi 12 người lao công để dọn dẹp nhà cửa của bưu điện bị sập. Qua 17 tuổi, hết việc làm rồi, tôi xin làm thư ký công nhật. 18 tuổi thì vô làm cho bưu điện luôn. Thì khi tôi hưu trí đó, ở đây đã có như một số người hưu trí trước tôi làm ở đây. Lãnh đạo có lòng tốt, nói thôi bác về cũng buồn, ra phụ với mấy bác đó cho vui. Thì lúc đó là năm 1990, tôi 60 tuổi, tôi làm ở đây 30 năm rồi. Từ lúc nghỉ hưu đến nay, từ thứ Hai đến thứ Sáu hàng tuần, ông vẫn đều đặn đến đây viết thư thuê bằng các thứ tiếng Việt, Anh, Pháp. Cái răng, ba láng, dàm sáng, xà no. Anh thương em, sắm một chiếc đò để em qua lại mua cò gửi thơ. Đó là câu hò của những người lái đò ở khu vực đồng bằng Nam Bộ thuở xưa. Nói mua cò có nghĩa là gửi thư, vì những con tem đầu tiên được phát hành tại Việt Nam có hình ảnh con chim mà người Việt chúng ta gọi với cái tên thân thương là con cò. Hôm nay tại nơi này, Quốc Văn, Quốc Việt bỗng muốn được sống trong một phần hoài niệm của người xưa. Vì vậy mình đã viết một lá thư cho người em gái đang ở Mỹ. Trong thế giới hiện đại thì để mà gửi một tin nhắn thì rất là dễ, nhưng mà để mà tới bưu điện và gửi một bức thư như 100 năm trước phải nói là một cái trải nghiệm rất là thú vị. Quốc Văn, Quốc Việt nghĩa là trong chúng ta ai cũng có một người mình muốn gửi con cò tới, một cái lời tâm sự gì đó bằng một lá thư. Và chắc chắn trong tương lai hai anh em mình sẽ tìm những nơi hoài cổ như vậy ở Sài Gòn để có những trải nghiệm thú vị như ngày hôm nay. Thôi bây giờ mình phải đi gửi lá thư này thôi. Hẹn gặp mọi người tuần sau. Hy vọng những thông tin vừa rồi sẽ giúp cho quý vị và các bạn có những chuyến du lịch thật thú vị. Và đừng quên đồng hành cùng với chương trình Du lịch và cuộc sống vào khung giờ quen thuộc 16 giờ 20 thứ Bảy hàng tuần trên kênh HTV9 để cập nhật những thông tin mới nhất về du lịch quý vị nhé. Còn bây giờ thì thân ái chào tạm biệt và hẹn gặp lại.